À, bây giờ bà con đã ngủ dậy. Trời, một đêm thế là một đêm đã trôi qua trên dòng sông, bên dòng sông. À, cảm giác ngoài trời thế nào Vinh? Vinh ơi, cảm giác ngoài trời ngủ thế nào con? Phê không? Cảm giác ngủ ngoài trời thế nào mẹ? Rất là phê, rất là đã và cảm giác rất là mát. Dạ. Bình minh đã ló dạng trên bên dòng sông nè mọi người. À. Kêu ba chỉ ba quay con cá đi cho các cô chú thấy con cá bự. Nó tưởng con cho nó ăn đó. Rồi bây giờ mình chuẩn bị mình đốt lửa thôi. Trời, mặt trời nó đã lên, nó đẹp lắm mọi người. À, bình minh ló dạng. Nơi xa xa có một bình minh đã ló dạng. Bầu trời cực đẹp luôn. Rồi lửa đã cháy, chuẩn bị nấu đồ ăn thôi mọi người. Ê, bếp lửa đã cháy, chúng ta đốt lửa rồi, chuẩn bị nấu đồ ăn thôi, ăn sáng. Bầu trời một màu hồng. Một con nhạn đang bay về hướng chân trời. À, chuẩn bị nướng đồ ăn nha mọi người. Mặt trời đã lên hẳn. Mặt trời đã chói lóa, mặt trời chói lóa nha bà con. Ấm rồi đó, mặt trời lên là ấm rồi đó. Đêm bên dòng sông hơi lạnh mà ngủ cảm giác thật là ngon. Phê. Phê coi như con dê. Cảm giác thức dậy nơi xa xa thật là hạnh phúc và bình yên. Không có tiếng xe cộ ồn ào náo nhiệt của đô thị không có tiếng Zalo tin tin và không có sóng wifi, không có 3G. Tại vì không có 3G là do mình không đăng ký 3G nha các bạn, chứ không phải là ở đây không có phủ sóng nha. Mình muốn sống tách biệt internet một thời gian, một vài ngày coi xem sao. Nói chung là cảm giác không có internet cũng hơi khó chịu. Chưa quen á các bạn. À, rồi chào mọi người. Để bây giờ mình lo bữa sáng cho gia đình. Lo bữa sáng cho khẩu phần ăn 4 thành viên. Trong đó có thành viên Ken Ken kia. Thành viên Ken Ken đang đứng gặm một cục xương nữa hay sao? Mình mới quăng cục xương. Ken Ken đó, Ken Ken đang đứng đó. Ken Ken hàng bên này. à. Mời cả nhà tham quan đầm sen nha các bạn. Mọi người tham quan đầm sen, trời ơi quá trời sen. Cái khu này, nguyên cái khu này đổ ra sen nhiều lắm các bạn, sen bao la luôn, đổ ra tới đường lộ là sen nhiều lắm.
Gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn là đây. Đây là quất hoa nha các bạn. À, quất hoa. Mặt trời đã lóe, lóe chói lóa rồi đó. Là quất hoa ha. Đẹp vô cùng luôn. Đứng cái cảnh này mình hiểu tình lắm.